Thầy trò mình đã nói xong cái bài 20. Giờ mình sẽ sang cái phần chữa bài tập của nó ha con. Bây giờ thầy đọc đến đâu thì con điền giúp thầy. Local news in brief. Streatham Valley underwater. Plans to turn much of the Streatham Valley into a large. Để con là nghe. Thầy chờ chút nha thầy. Chờ con. Reservoir. Từ này. To provide drinking water for the local area have received mixed reaction. Local councillors have praised the scheme, arguing that the environmental and economic benefits of flooding the valley will far outweigh the disadvantages. Several small urban. Thầy không nghĩ đúng đâu nha. Thầy nghĩ urban không phải là phương án đúng đâu con. Rural area, đúng không? Rural area mới đúng. Urban khác gì rural? Rural là nông thôn con, còn urban là thành thị. Những cái khu vực này là khu vực nông thôn nhưng mà khu vực thành thị. 2 villages, 3 hamlets and 2 farms in the valley will disappear, however. Lucky escape for farmer. A farmer was struck by lightning với lại thunder nó khác nhau sao vậy con? Thunder là thunder. Được rồi thầy. Lightning là sét, còn thunder là sấm. Chính xác. On Thursday evening, while mending a fence in one of his planes. Câu số 5 mà face gì con? Câu số 5 là planes. Không phải. Fields. Có đọc lộn này. Lộn nhưng mà lộn quá chừng là lộn. The farmer Jack Dobson received treatment for slight burns at Mildew Hospital. Talking about the incident later, he said it was drizzling. It was gì con? Drizzling. Slightly when I went out, but I had checked the weather. I checked the weather forecast. And it hadn't said there was going to be a thunderstorm. I was lucky. It was lucky I was wearing my Wellington boots. Save backs and save money. Shoppers at a local supermarket are being urged not to throw away the supermarket's plastic shopping bags. A spokesperson for Astor said, "For every new bag we make, the factory has to pump out industrial surrounding. Waste. Ông ở đâu ông Như Bình ơi, ông tập trung giùm thầy đi, thôi con đọc đi để cho con tập trung. Không, con đọc con mới tập trung chứ nãy giờ thầy thấy bao surrounding area, we want to reduce the number of tax we make each year. We offering a financial... Câu số 9 chưa có đọc. Surrounding thì con đọc rồi thầy. We want to reduce the number of tax we make each year. We offering a financial incentive to our customers to reuse their bags by bringing them with them every time they shop with us rather than getting a new one each time. Local academic courses are stirred. An academic from Davidson University has caused controversy by claiming Câu số 11. Global. Warming is not caused by human disregard for the environment. In her new book entitled Are We to Blame? Professor Angela Lucini argues that large-scale changes in Mediterranean Mediterranean là gì vậy thầy? Địa Trung Hải á con. Mediterranean. Câu số 13 con điền nào? Số 13 là lòn. Không đúng đâu. Cái sự thay đổi địa Trung Hải đâu có đất đâu thay đổi.
Sự thay đổi thời tiết ở Địa Trung Hải, climate. For example, have taken place ever since the world was formed. People weren't responsible for the ice ages or their coming to an end. And we certainly weren't responsible for the fact that dinosaurs became extinct. So it's a bit presumptuous of us to think we are responsible for all the problems we are facing now, isn't it? She said. Councillor calls for an end to the fireplace. Local councillor Davina Forrest is calling for a ban on the use of coal fires at home. There's no doubt that if domestic chimneys stop pumping out stop coming out smoke into the atmosphere, the air we cleaner. yeah, all be breathing would be much cleaner. 10 điểm. Rồi thì nhắc lại chút xíu về mấy cái phrasal verb trước khi mình làm nè. Phrasal verb đầu tiên, call for. Call for thì nghĩa là gì vậy con? Nhờ trợ giúp, hoặc là gọi yêu cầu demand một cái gì đó. Yêu cầu, cần hay là mong mỏi một cái điều gì đó. Thế call off. Call off là mình hủy, cancel. Clear up. Clear là cái bầu trời nó trong nó sáng hơn. Nó sáng hơn đó. Ví dụ như là sau khi u ám thì bây giờ nó clear up, nó sáng sủa hơn. Tiếp theo, cut off. Cut off là cắt giảm, hoặc là mình mà một cái nơi, ví dụ mình tăng cân, ví dụ mình ăn nhiều quá thì mình cut off. Đồng ý với con, cut off nó có rất là nhiều nghĩa. Là nó tới 5-6 nghĩa là. Hoặc là nghĩa thứ hai là cut off là mình làm cho một cái nơi không thể nào, có nghĩa là mình isolate một cái nơi nào đó. Rất giỏi. Ví dụ như thường là không phải là mình đó con, mà thường tất nhiên ngoài con người có chủ đích thì cũng có, nhưng mà ngoài ra thầy cũng nói để con biết, ví dụ như cơn bão hay trận động đất. Ví dụ như trận động đất ở vùng Đông Bắc Nhật Bản như con biết đó, là nó làm tê liệt cả cái vùng đó luôn. Tê liệt đến mức độ nào điện không có, hệ thống điện, hệ thống ga nó đều bị hư hại hết, cho nên cả cái vùng đó nó bị cut off. Thầy nói con hiểu ha. Die down. Là die down là như là mình một cái âm thanh nó giảm xuống này. Đồng ý với con. Không những là âm thanh không, ví dụ như cái sự phản kháng, cái sự phản đối, cái sự bất bình nó giảm dần. Do up là mình sửa, trang hoàng lại ha con. Faced up to, đối mặt với thử thách, khó khăn. Get somebody down, khi như ai đã mất một cái emotion của ai đó bị buồn đó hả? Làm ai đó thất vọng, làm ai đó buồn. Put down to, put out đúng không hả? Put down to. Put down to giống như là mình gợi ý một cái điều gì đó. Cái chỗ này thì giải thích một chút xíu. Ví dụ như mình hỏi mình phỏng vấn một cái doanh nhân nào đó. Thưa ông, đâu là cái bí quyết dẫn đến sự thành công của ông? Thì ông ấy trả lời là sự thành công của tôi đến từ nỗ lực cố gắng không ngừng nghỉ. Được không? Thì cái đó, đến từ đó dịch thành put down to đó con. Ví dụ the businessman put down his success to hard working, right, and perseverance. Cái người doanh nhân đó trả lời rằng là cái sự thành công của mình là do sự cố gắng và nỗ lực không ngừng nghỉ, kiên trì. Được không con? Tiếp theo, put out, dập tắt hả? Dập tắt, chính xác. Set in là giống như là mình bắt đầu một cái gì đó. Đồng ý.
Thầy nói chút xíu là mình bắt đầu hay không á, thì thầy không có sure nha, nhưng mà ví dụ một cái thứ gì đó nó bắt đầu á, thì nói nó đúng hơn. Thầy lấy ví dụ như mùa đông bắt đầu, thời kỳ tăng trưởng kinh tế bắt đầu, thời kỳ suy thoái kinh tế bắt đầu, thì nó đúng. Còn là mình bắt đầu một cái thứ gì đó thì thầy không có sure nha con. Tiếp theo, stand for. Stand for đứng dậy đấu tranh cho một cái gì đó. Đồng ý. Một nghĩa nữa. Con không biết thầy. Chịu đựng đó con. Tear down. Tear down con. Tear down như là mình hủy diệt một cái gì đó. Và cuối cùng throw away. Vứt. Vứt bỏ. Rồi, rất tốt. Bây giờ thầy trò mình sang phần phrasal verb. Câu đầu tiên, the weather should have Clear up. should have sao con? Clear up. Clear up nghĩa là gì vậy con? Trong hơn đó thầy. Đúng rồi. Mà thầy hỏi tí xíu nè, should have với đi nghĩa là gì vậy con? Should have là đã nên xảy ra nhưng không xảy ra. Giỏi. Đấy, học với thầy Cương là như thế là tốt đấy. Do you think the wind has Die down. die down nghĩa là gì vậy con? Bớt cái sức mạnh như là bớt ồn. Đồng ý. Environmentalists are calling for. Call for nghĩa là gì vậy con? Call for là mình demand đấy. Đồng ý. Why can't they face up to nghĩa là đối mặt với. Câu số 5, firefighters manage to put out là dập tắt. Giỏi. Put out. Câu số 6, we have to Câu số 6 là we have to call off. Giỏi. The town was totally cut off. Giỏi. Nghĩa là gì vậy con? Là bị isolate đó thầy. Đồng ý. Là bị tách đó thầy. Đồng ý. Bị cách biệt này con ha, bị cách ly, cô lập. It didn't take us long to do up. Giỏi, nghĩa là sửa. 10 điểm. Write one word in each gap. Don't throw those batteries away. Giỏi. Rainy days always get somebody down nghĩa là gì vậy con? Làm mấy đó buồn đó. Đồng ý. Làm mấy đó buồn cũng được, hoặc là mình nói disappointed cũng được hay con? Could you tell me what the letters C, G, D stand for? Đồng ý. They are planning to tear down. Giỏi. I think the rain set out. Thầy không nghĩ đâu nha. Con xem lại coi. Set out là start. Ví dụ như start journey á. Còn ở đây là gì? Set up. Set up cũng là start nữa. Start ví dụ start business, hoặc là chuẩn bị một cái việc gì đó, prepare. Câu số 5 con coi lại coi set gì. Lật lại cái phrasal verb phía trước coi mình học set gì. Set to. Set gì? Set gì con? Set for. Không đúng luôn ạ. Set in. Đồng ý. Câu số 6. Thầy có nghe quên thầy ít nghe nhạc đúng không thầy? Ít lắm con. Sao vậy? Sao con lại hỏi vậy? Cái bài Set Fire to the Rain của Adele thầy. Set fire to the rain hả con?
Dạ, con nghĩ thầy biết bài đó. Con nghĩ thầy biết bài đó, cái bài Adele á thầy. Thầy biết Adele là bà mà hát cái bài Hello from the Dạ đúng rồi, other cái bài side. nổi tiếng lắm đó thầy. Đúng rồi. Nhưng mà cái ca sĩ đó nói tiếng Anh khó nghe thiệt hả con ha? Con thấy nghe được mà thầy. Con nghe được hả? Thầy nghe thì nghe vẫn được, nhưng mà thầy thấy khó nghe lắm, cái giọng nó rất là Nó do giọng mà rất là British đó thầy. đúng đặc Anh luôn á. Cái hát của bà nó hơi khàn, với cả có nghĩa là bà làm nhạc hay mà hát thì không bằng một số người hát. Vậy đó hả con? Đúng rồi thầy. À, thầy thì thấy là ca sĩ Adele thì hát rất hay, giọng cao mà rất là nội lực. Nhờ có một cái là khi mà trả lời phỏng vấn mà đặc biệt mà nói nhanh á, thì hơi khó nghe. Có những lúc thì ví dụ như thường thầy nghe người bản ngữ gần như 89% có khó khăn, nhưng mà đối với ca sĩ Adele thì có lúc thì chỉ nghe được 60-70% thôi. Đấy, nó hơi khó nghe. Vùng đó chắc thầy chưa quen. Some scientists put the extinction of the dinosaurs down. True. Con thấy không? Put down to cho là cái nguyên nhân, cái kết quả này là do cái gì đấy. Phrases and collocation. Complete each second sentence using the word given so that it has a similar meaning to the first sentence. Write between 2 and 5 words in each gap. Josh isn't feeling very well today. Thế thì chúng ta sẽ có cái idiom, cái collocation gì ở đây hả con? Under the weather. Giỏi. Under the weather nó phải bỏ thầy một cái phrasal verb và idiom như thế. Thầy cũng nghĩ nó nên là một cái idiom sao con? Nó phải là nằm trong cái nhóm phrases and collocation này. Nhưng mà thầy nói đi, Gia Bình biết có điều rất là thú vị như sau. Cái có một số sách á, người ta cho rằng idioms cũng là một loại collocation. Nếu mà con có đọc thì con sẽ thấy cái điều này. Thông thường thầy trò mình, vì quan điểm của thầy đọc đại đa số thì các sách người ta phân định rất là rõ sự khác nhau giữa collocation và idioms. Ví dụ như là collocation nó là sự kết hợp giữa các cái từ với nhau để tạo thành một từ cố định. Chúng ta sẽ nói là fast food chứ không có nói là hurry food. Còn idioms á, có nghĩa là cái sự kết hợp đó nhưng cái nghĩa của nó không còn nghĩa ban đầu nữa. Thí dụ như thầy nói đi, fast là nhanh, food là đồ ăn, thì fast food khi kết hợp nó vẫn còn có nghĩa là đồ ăn. Thầy nói con hiểu đúng không? Nhưng mà ví dụ như weather là thời tiết, under the weather là dưới thời tiết, thì nghĩa lúc này nó bị chuyển đi rồi, thì người ta cho rằng cái đó gọi là idioms. Và tuy nhiên một số sách á, thì người ta lồng luôn, người ta cho rằng là idioms là một phần nằm trong collocation. Đấy. Thậm chí sau này mà con đọc con sẽ thấy có một số sách người ta còn cho là phrasal verb là một phần của idioms nữa cơ. Thú vị lắm. Tiếp theo, câu số 2. CFCs have badly affected the ozone layer. Được.
Con dây ơi, con dây quay trở lại cho con dây. Con dây ơi. Con dây ơi. Gia Bình ơi, con quay trở lại chưa con? Gia Bình ơi, con quay trở lại chưa con? Gia Bình ơi, con quay trở lại chứ con? Ôi chào. Tiếp theo chúng ta sang câu số 2 đi con. Number 2, CFC have badly affected the ozone layer. Have an effect on. Con nói lại đi, thầy nghe không kịp. Have an effect on. Have had a bad effect on. Gì mới đúng nha con trai. Sửa lại đi con. Tiếp theo câu số 3. Would you mind quickly looking at the engine? Taking a quick look at. Sao con? Taking a quick look at. Câu số 4. Cleaning the beach took ages. Cleaning, it took a very long time too. Nếu mà 5 chữ thôi thì con phải bỏ đi cái very. Thầy nghĩ là it took a long time too. Nếu mà con viết là it took a very long time là nó thành 6 chữ, nó bị dư đó con. Câu số 5. It's Cole's job to read the barometers every morning. Cause take responsibility for reading. Take hả con? Có dùng từ take hả? When you text. Takes. Mà take responsibility. Nếu là thầy thì sẽ là his responsibility for reading. Tiếp theo câu số 6. There's no point trying to persuade him to recycle bottles and paper. It's a waste of time. It's a waste of time. It's a waste of time. Tiếp đi con. Yeah, right. We'll soon be able to catch sight of. Will soon be Able to catch sight of. catch sign. Thầy ơi thầy, Sao con?
Một bạn lớp khác bạn nó hỏi con là nên bắt đầu từ B1, B2 hay B2 hay là C1, C2 á thầy. Và bạn nó muốn thi chuyên. Rồi con bảo bạn đó là nên bắt đầu từ B2 á thầy. Đúng rồi, Bởi vì có mấy cái mà nếu mà mình học C1 mình sẽ không biết cái của B2. đúng Ví dụ rồi. nói ví dụ thầy thấy một bạn C1, C2 khác á thầy. Ồ, Thì có học nó xong học từ B2 và nó lại bảo là bởi vì C1, C2 thì mới đúng là chuyên. Thì các bạn nói chắc con bảo chắc bạn con cá bạn là con cá với bạn là chắc cú có một số kiến thức của B2 bạn nó còn chẳng biết nữa. đúng rồi. Và bạn nó bảo kiến thức nào rồi con bảo là ví dụ con hỏi từ common đó thầy có nghĩa À, là gì thầy, mà bạn nó bảo là common nghĩa là tiếp tục đi á thầy, mà trong khi đó hai bạn nó không biết là common nó còn thêm một nghĩa nữa thầy, come on thêm một là nghĩa nữa mình là bị gì bệnh, con? mình bị catch một cái disease nào đó là cũng là common. Nói chung có nhiều cái mà mình cần phải học từ bắt đầu từ B2 mới hiểu được hết đó thầy. Đồng ý nhất trí với con. Nó có những cái kiến thức nó phải được học một cái cách đầy đủ mới được. Thế còn nhảy ngang C1 thì nhiều khi nó bị hỏng giò, nó không có được xuyên suốt đó con. Câu số 8. I couldn't steer the boat because the waves were so high. I couldn't take control of the boat. I couldn't take control of. Yeah. Đúng rồi thầy. Nếu thầy thì thầy sẽ là I lost control of. Nhưng mà thầy thử thì ghi phương án của con thì nghiên cứu một chút xíu. I couldn't take control of phải không? Thầy nghĩ đây cũng là một phương án hợp lý. Take control of đó thầy. Đồng ý. Tiếp theo chúng ta sang phần E, circle the correct word. Number 1, the days of Athens being one of the most polluted cities in the world have. Câu này con chỉ làm have gone. No, come to an end nha con. Cái nào dùng không, cái nào dùng gone. Có go, con có cái trường hợp mà con dùng go to an end không? Dạ không. Đúng rồi, nó là come to an end thôi. Tiếp theo câu số 2. Their office is. The office is on. Giỏi. The government made. Giỏi. It's so hot. I think I'm going to. Have. Giỏi. As usual, so-called nature lovers are. Making. Giỏi. I can't believe that there is anyone in the. Hole. Giỏi. It looks. It looks like. Giỏi. You used to believe there really was a pot of gold. At. Giỏi. Chúng ta sang phần tiếp theo, word patterns. Exercise F, write one word in each gap. San Francisco. Tourists to San Francisco are really disappointed. With. Giỏi. With cũng được mà by cũng được luôn nha con ha. Yeah. The famous range of cultural and artistic attractions the city has to offer, but San Francisco is more famous. It's more famous for. Giỏi. Being on the San Andreas Fault, a notorious source of earthquakes. Over 700 people died in San Francisco in the Great Earthquake of 1906, and more than 70 perished in another large quake in 1989. It's hard. It's hot. To. Imagine why anyone would want to live in such a dangerous area.
but millions of people choose to do so. They are all familiar. They are all familiar with. Giỏi. With the Familiar Fourth to hay rồi. with này. familiar with con. Similar mới là similar to. Còn familiar là familiar with. Con nhớ nha. And are aware. Of. Giỏi. Potential danger. If there's another powerful quake, yet nothing, it seems, will prevent people. From. Giỏi. Building in San Francisco, a quick glance. At. Giỏi. A photo of the city shows a large number of modern skyscrapers, many of them completely covered In. được, with được. Seismologists are constantly warning residents. Want somebody? Want somebody. Câu này chưa làm. Warning residents about. Giỏi. Cảnh báo, cảnh tỉnh hay về cái gì đó. The possibility of the next big quake. They expect it. They expected it to happen. Giỏi. Sooner rather than later. But San Franciscans are not short. Of. Giỏi. Except. That. Không đúng. Except for. Đồng ý. Except that phía sau của con phải là một cái phrase. Còn này nó chỉ là một cái, nó là một cái clause. Còn đây nó chỉ là một cái phrase thôi. Cho nên phía sau nó phải là, trước nó phải là for ha. Tiếp theo phần word formation. Each of the words in bold is in the wrong form. Rewrite them correctly. Ở đây thầy định cho con xem một cái clip, không biết con có muốn coi với thầy hay không. Đó là nói về cái trận động đất lớn nhất ở Nhật Bản từ trước tới giờ. Và người ta dự đoán trong tương lai nó sẽ một cái trận động đất khủng khiếp giống như vậy. Thì mình xem với thầy một chút như là giải trí. Thì nếu thầy nhớ không lầm, trận động đất chưa là trận động đất Kanto. Kanto earthquake, đúng vậy. Khủng khiếp luôn á con. Friday marks the centennial of the Great Kanto earthquake. Con ơi, con nghe được không vậy con? Ông này người Nhật đúng không thầy? Ông này người Nhật. Đài này là đài NHK, là đài của Nhật đó con. Nhưng mà phiên bản tiếng Anh. An unprecedented disaster in Japan. The powerful quake that hit the Tokyo area triggered violent jolts, tsunamis, landslides, and massive fires, killing more than 100,000 people. The blazes caused 90% of the deaths. I visited the memorial hall and found there are many things we can learn from the disaster. A service marking the centenary of the disaster was held Friday at Tokyo Metropolitan Memorial Hall. 100 years ago, this district in central Tokyo was packed with wooden houses. A massive earthquake struck at lunchtime when people were cooking. Strong winds were blowing in the aftermath of a typhoon. Fires broke out across the city. Tens of thousands of people evacuated to this square. Saturday, September 1st, 1923, a magnitude 7.9 earthquake rocks the greater Tokyo area. The quake destroys more than 100,000 houses, mainly in southern Kanto, including the capital. Some 105,000 people are killed or go missing. They were trapped by the flames. Look at that picture. People ended up being engulfed by a fire tornado. In just this one place, 38,000 people perished.
I spoke to 2 visitors from overseas. I think one of the most interesting things I read about this earthquake was that in the aftermath, they realized that one of the causes was a lack of green space in Tokyo. And so after, they tried to increase the green space because that would prevent fires. The aftermath of the earthquake saw 2 very big things. One was the reconstruction of central Tokyo, of the Shitamachi area. That was very important for modernization of the city. And the other was the ethnic conflict. The disaster triggered groundless rumors that ethnic Koreans had poisoned wells, taken up arms, and set fires. Against this backdrop, a wave of murders of Koreans took place. A memorial service was also held for them. In the Great Kanto earthquake, a phenomenon occurred with the fires that subsequently broke out that has also been seen in recent large-scale blazes. This footage was taken about an hour after the quake struck. Fires erupted across Tokyo quickly. Researchers studied how the inferno spread. New fires broke out one after another, even in places far from where they originally occurred. The wind scattered sparks and cinders, triggering blazes far and wide. Such secondary fires occurred at more than 240 places. Winds of around 36 kilometers per hour were blowing that day. An expert in fire prevention explained why so many people died in the blazes following the 1923 quake. I think one of the reasons for the large number of fire victims is that the flame spread over a wide area. Such fires often happen these days too. In 2016, a massive conflagration occurred in Itoigawa City, Niigata Prefecture. The fire started in a restaurant before spreading to nearly 150 homes and other buildings. It burned an area of some 40,000 square meters. Flying embers set 15 buildings aflame. The roofs of many of them caught fire. To find out why, scientists conducted a simulation using tiled roofs like the ones that covered wooden buildings built in the early Showa era from the 1920s through the 40s. Many of those buildings were incinerated. They created a fire that spewed sparks with the same ferocity as the blazes after the 1923 quake. Cinders entered through a gap of just a couple of centimeters between the tiles. Just 10 minutes later, the roof beams caught fire. Japan still has many wooden houses. The fire prevention expert says it's important for more local governments to build towns that are more resistant to fires to prevent the spread of blazes caused by flying sparks. Đấy, đó là để cho con thấy là một trong những cái vụ động đất lớn nhất Nhật Bản và cũng là một trong những vụ động đất mà có cái số lượng người chết nhiều nhất ở trên thế giới. Và ngoài cái chuyện động đất người ta bị chôn lấp thì chính cái thiết kế đô thị xưa cũ của Nhật Bản và sử dụng quá nhiều gỗ thì nó đã dẫn đến một trong những cái trận động đất mà kinh hoàng nhất ở trong lịch sử thế giới. Vậy thì cho con xem một số cái hình ảnh. Hi, my name is Jim Rickards. I'm a former advisor to the Pentagon, the CIA, and On the shore of a ruined city. The Outlook, October 3rd, 1923. The terrible and strange scenes of the earthquake in Japan have been described first by the cable dispatches and later more vividly by private letters which have reached America. The Outlook has received such a letter from Dr. T.D.A. Cockerell, professor of zoology in the University of Colorado. Dr. Cockerell was on board the steamship Empress first to realize the magnitude of the island, so that was complete wave and hardly expected to ascertain who had been Quá sick. là khủng khiếp. Nơi nãy có cái clip nó mô phỏng nó mô phỏng cái trận động đất đó.
Này con thấy ghê gớm. It was a disaster unlike anything Japan had seen before. A magnitude 7.9 earthquake violently shook eastern Japan. The country's two largest cities, Tokyo and Yokohama, would soon lie in ruins after fires that burned for days destroyed huge sections of the crowded cities. Tokyo was a disaster waiting to happen, and the fires just whipped through this wooden city. 40% of the urban landscape is burned to ash, and 90% of Yokohama is burned. That's an extraordinary figure. Today, 100 years later, the Great Kanto earthquake remains the deadliest natural disaster in modern Japanese history. The most accurate estimate puts the death toll around 105,000 people, and nearly 92,000 of those died because of fire. To describe the Great Kanto earthquake as one of the great tragedies of the 20th century. Sao con? Sao lại có lửa em nói? Lửa là tại vì khi nó cháy đó con, thì là khi mà nó động đất á, nó sẽ dẫn đến chập điện. Con hình dung được không? Chập điện nè, hoặc là ví dụ như những cái gia đình người ta đang nấu bếp đi thì nói ví dụ như vậy. Đấy, người ta đang dùng lửa, người ta đang sưởi ấm hoặc là nấu bếp thì bắt đầu nó bắt lửa lên. Khi mà nó rung lắc như vậy thì gỗ mà con nó sẽ bắt với lửa và nó cháy khủng khiếp như vậy. Would not be an exaggeration. It also marked a turning point in how Japan, one of the most seismically active nations on Earth, prepares for inevitable disaster. Và có một cái dự báo như thế này nè gia đình. Có một cái dự báo mà thầy được học. Chắc thầy người Nhật báo với thầy là người ta dự đoán từ đây cho đến năm 2050 Nhật Bản sẽ có một cái trận động đất lớn giống như cái trận động đất Kanto mà con vừa thấy. Sao phòng chống được thầy? Sao con? Sao phòng chống được thầy? Thì thật sự động đất thì Nhật Bản nó cũng rất là tân tiến, người ta cũng áp dụng rất là nhiều những cái công nghệ. Ví dụ như xây nhà bây giờ là ở dưới cái móng của họ con là họ làm rất là kiên cố. Cái thứ hai nữa là họ làm được những cái vật liệu mà có sức chống chịu cao. Cái thứ ba nữa là ví dụ như là khi mà động đất xảy ra là họ lập tức họ ngắt điện. Đấy, họ ngắt điện trên diện rộng để nó không có dẫn đến chập. Thì đó là những cái phòng. Còn khi mà động đất xảy ra thì thật sự mà nói là không có chống được. Con hình dung với thầy được không? Động đất thì con có thể phòng chứ sao con chống được, phải không Gia Bình? Dạ. Đấy, cho nên đó là một trong những cái bất lợi. Thầy có thể nói là một trong những cái bất lợi lớn của Nhật Bản là thiên tai, đặc biệt là động đất và sóng thần. Và hai cái nó thường xuyên xảy ra ở cái quốc gia này. Rồi. Được hay con ha? Sẽ còn một trận nữa. Đó là dự đoán của các nhà khoa học ở trường học Tokyo là sẽ có một trận lớn giống như vậy sẽ trong tương lai. Rồi, câu số 1 con điền là gì vậy Gia Bình ơi? Câu số 1. Đây, thấy không? Cho coi thì tươi tắn, vui vẻ. Bắt đầu qua tới trả bài cái số 1 con điền lại là Global. Global. Câu số 2. Số 2 freezing. Giỏi. Câu số 3. Câu số 3 là một câu hỏi rất là khó mà có sẽ dangerous. In danger mới đúng ha, bị đe dọa. Gì mà hát karaoke luôn vậy không? Câu số 4. Đã hay lắm thầy. Câu số 4. Accuracy. Tiếp theo câu số 5. Developers. Câu số 6. Câu số 6 là environmental. Câu số 7. Extremely. Câu số 8. Residential. Câu nói residential là gì vậy thầy? Cư dân hả con? Cái vùng mà có người ta ở. Resident là cái nơi ở, hay cái nơi người ta cư trú, cư ngụ. Resident là cư dân. Đấy. Cái vùng này để chi? Để phân biệt với những cái vùng mà không phải dành cho người ở, ví dụ vùng canh tác nông nghiệp. Đấy. Câu số 9. Câu số 9 của con là Likelihood có nghĩa là gì vậy con? Cái khả năng xảy ra. Giỏi. Câu số 10.
Extremely. 10 mà extremely gì không? Lộn, đọc lộn đáp án. 10 là harmless. Harmless. Câu số 11. Extremely. 11. Sunny. The sun. Ông sao bữa nay ông bị gì ở đâu mà extremely nãy giờ thầy. Rồi câu số 12. Neighborhood. Không phải bò đâu con, neighborhood. Không biết thầy có đọc đùa thầy. Thì thầy nhắc con chứ thầy biết con biết mà. Câu số 13. Câu số 13 là lower. Giỏi. Câu số 14. Greatness. Giỏi. Câu số 15. Pollutants. Giỏi. Câu số 16. Mà cho thầy hỏi cái pollutants nghĩa là gì vậy con? Mấy cái chất mà thải ra á thầy. Chất gây ô nhiễm đó con. Và câu số 16. Số 16. It's naturally. Naturally hay là unnaturally? Unnaturally. Rồi sửa vô một số cái bài nào mà chưa đúng nha con. Anh đau răng quá rồi. Sao vậy, con có đi khám răng không? Dạ. Con đau răng là do con mọc răng khôn hay là sao? Anh nhân. Thầy thấy cái răng nó không có nên đặt nó tên là răng khôn. Đặt nó tên nó tên là răng khôn nhưng mà nó ngu thế bà. Răng khôn là răng gì thầy? Răng khôn là cái răng cuối cùng mà 4 cái răng cuối cùng mọc ở sâu bên trong đó con. 4 cái răng đó gọi là răng khôn. Rồi con Mộc con Mộc. Con sửa bài xong chưa? Dạ chưa. Chưa thì sửa vô là. Dạ rồi. Rồi thầy cho con nghỉ giải lao 7 phút đến 8:50 con quay trở lại với thầy ha. Dạ.